Chào mừng mọi người đã quay lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách mình tạo hiệu ứng Fade Win như này. Cùng làm với mình nhé. Lý do mình tìm hiểu Fade Win vì mình không giỏi rigging và máy của mình cũng không đủ mạnh để chạy force file có sẵn. Nên là thôi cứ tận dụng những thứ cơ bản trước. Mình sẽ bắt đầu với một plane và shader editor để thêm material mới, thêm image texture và RGB curves. Chọn ảnh nền bạn muốn, mình có để link ảnh bên dưới nếu bạn cần ha. Và UV, ở đây mình chỉ cần phần bầu trời và mây nên mình sẽ điều chỉnh sao cho ưng ý. Mình tiếp tục thêm một plane, mình sẽ thu nhỏ lại sao cho vừa khung hình thôi. Thêm một size cylinder, hạ vertices còn 8 và chỉnh kích thước. Và edit mode, mình sẽ bấm Ctrl R để thêm vài đường cắt. Quay lại Object Mode, mình sẽ vào Modifiers để thêm Symbol Deform. Bấm vào Pen, đặt Origin là Plane. Bạn sẽ thấy nó đang bẻ cong theo cái plane mình đã đặt. Mình sẽ di chuyển nó lên một tí để có hiệu ứng ưng ý hơn. Vào chế độ Timeline, đưa chuột đến một angle, bấm Y ngắn để thêm keyframe. Sau đó, mở một cửa sổ mới, vào Graph Editor, bấm G để kéo line màu đỏ xuống. Sau đó thêm Noise Modifiers. Ở đây biểu đồ hướng lên sẽ là nghiêng phải, hướng xuống là nghiêng trái. Các bạn cứ điều chỉnh các thông số để có biểu đồ chuyển động ưng ý nhất. Mình sẽ chọn đoạn biểu đồ nằm toàn bộ ở phần dương để trông giống với gió nhất. Tiếp theo mình sẽ chọn Blend và thêm Hair Partitions. Check Advance, hạ Number còn 100. Vào Render, chỉnh thành Object và chọn Size Cylinder để tinh chỉnh trước đó. Vào Rotation, chỉnh Orientation Axis thành Global X hoặc Y để dựng hair đứng lên. Chọn Size Cylinder, chọn Set Origin to 3D Cursor để sát chân hair nhất. Tiếp tục điều chỉnh các thông số để có hiệu ứng ưng ý. Vào Shader Editor để lên màu, thêm Shader to RGB và Color Ramp. Mình sẽ lên màu trực tiếp trên node Color Ramp. Sau khi lên màu, mình sẽ copy thêm một size cylinder nữa, đổi màu và thêm Hair Partitions một lần nữa. Sau khi có 3 màu cỏ ưng ý, mình sẽ set up camera. Ngoài ra, mình cũng phải làm cho phần mây di chuyển, nên mình sẽ phóng to background lên và tạo chuyển động cho nó. Bấm Y ngắn để ghi keyframe lại, kéo timeline đến frame 250 và làm tương tự. Và để trông mượt hơn, mình sẽ click chuột phải, chọn Liner Mode để background di chuyển đều trên một vận tốc. Mình sẽ điều chỉnh một tí và tăng số lượng hair lên.
Mình cũng sẽ đổi các thông số ở Color Management để trông tươi sáng hơn. Rồi tiếp tục thêm xanh để khi render, chúng ta mới thấy được ánh sáng. Khi thêm xanh rồi, chắc chắn sẽ có bóng phản chiếu lên nhau, nên mình sẽ vào Visibility và tắt Shadow cho từng object cỏ. Và vấn đề cuối cùng là các object cỏ mặc định. Dù các bạn có ẩn các object đó đi, khi nó vẫn nằm trong khung hình thì vẫn sẽ được hiện ra. Hoặc nếu các bạn tắt ký hiệu camera thì chúng ta lại vô tình ẩn đi các chuyển động của object cỏ. Để khắc phục, mình sẽ giữ Shift và chuột phải để đưa 3D Cursor về vị trí như trên màn hình. Bấm vào Blend và Set Origin to 3D Cursor. Rồi chọn object cỏ mặc định, di chuyển đến vị trí 3D Cursor vừa nãy. Như vậy, các hair lấy object cỏ làm mẫu sẽ không bị thay đổi hình dạng. Các object cỏ mặc định cũng sẽ không lẫn vào khung hình. Sau đó chúng ta sẽ vào Output, chỉnh lên lưu trữ, chọn định dạng video và xuất file render. Và đây là kết quả cuối cùng của chúng ta. Dù biết cách làm này có hơi khác so với thông thường, nhưng mình vẫn muốn chia sẻ để mọi người mới như mình đều có thể tiếp cận dễ dàng hơn. Nếu bạn cảm thấy video này hữu ích, nhớ like và subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye bye.